Xin chào, Sen giữa đồng bưng đây. Có ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng Sen bắt đầu nhé. Tôi quay lại Sapa để gặp gỡ mọi người. Không phải để ngắm cảnh, mà là cuộc sống thực. Anh có bao nhiêu? Tôi sẽ lấy hết tất cả những gì anh có. Tiếng ồn chợ xung quanh và tiếng kẽo kẹt của xe gỗ. Này Po, anh mang đi đâu mà nhiều thế? Toàn là ba kích trắng thôi à? Ba kích có hai loại. Tím là kho báu. Tôi không thực sự lừa họ. Chỉ là tôi đã bị vấp ngã bởi chính sự khôn lỏi của mình. Một bài học từ núi rừng. Có những nơi mình đi rồi, nhưng lòng thì cứ muốn quay lại. Sapa với tôi là một nơi như thế. Nếu bạn cũng như tôi, câu chuyện này là dành cho bạn. Ngày trước, tôi từng đến Sapa khi đường còn khó đi, phố còn thưa người, sương nhiều hơn tiếng nói cười. Bây giờ, Sapa đã khác, thuận lợi hơn, đông vui hơn và có phần hiện đại hơn. Người ta hay hỏi, Sapa bây giờ còn gì để nhớ không? Tôi không trả lời ngay. Vì có những thứ chỉ khi đi rồi, gặp rồi, dướng rồi mới biết lại nhớ hay không. Tôi trở lại Sapa lần này không phải để tìm cái xưa cũ. Tôi muốn nhìn xem khi một vùng đất đổi thay thì con người ở đó sống ra sao. Phong cảnh thì vẫn vậy, núi còn đó, sương còn đó, nhưng cách sống đã khác. Chợ gọn gàng hơn, buôn bán nhẹ nhàng hơn. Người dân nói chuyện với khách bằng ánh mắt tự tin hơn trước. Sapa không còn là nơi chỉ để ngắm, mà là nơi để chạm vào đời sống thật. Và chính ở cái chợ tưởng chừng rất bình thường đó, tôi có một kỷ niệm nhớ hoài. Một buổi sáng, tôi lang thang ở chợ Sapa. Giờ thì mọi thứ thuận lợi hơn nhiều rồi. Chợ rộng, sạch, đi không cần né bụng như hồi trước. Tôi đáng đi thì tụi nhỏ ở cơ quan nhắn qua Zalo: anh nhớ mua giùm tụi em cái tụ già sừng trâu nha, quà Tây Bắc đó. Vậy là giữa chợ Sapa, một tay cầm điện thoại, Linh thẳng cho thằng đệ ở miền Tây, trả giá trực tiếp với cô gái dân tộc vùng biên giới phía Bắc. Một đầu là giọng miền Tây ngọt liệm, một đầu là tiếng Kinh lơ lớ, chậm rãi. Còn tôi đứng giữa, vừa làm MC, vừa làm kế toán thanh toán. Giữa sương núi, váy thổ cẩm, mà chuyện mua bán chạy ào ào qua sóng điện thoại. Nghĩ lại, thấy Sapa bây giờ vừa quen vừa lạ. Đang loay hoay thì tôi nghe lén bên cạnh một anh chàng người dân tộc, dáng gầy, mặt hiền, đang nói nhỏ với một cô bán hàng trong chợ: à, có nhiều ba kích lắm, mua không? Chỉ có vậy thôi, tôi sững lại vài giây, cái đầu nhảy số liên tục, lén lôi anh chàng ra một góc, thì thầm và chốt cái rụp. Tôi đồng ý, có bao nhiêu mua hết bấy nhiêu. Chàng trai dân tộc như bắt được vàng: à, chờ tao. Còn tôi, giá rẻ hơn ngoài chợ gần 3 lần, lời to. Về tặng mỗi người 1 ký là oách salad, ngon, bổ, rẻ. Rất nhanh thôi, từ xa tôi thấy một xe ba gác chở đầy rễ cây chạy vào chợ. Không phải một mình anh chàng lúc nãy, mà, trời ơi, gần như cả dân bản, lố nhố hy vọng. Chưa kịp lại gần thì nghe mấy cô bán hàng nhiều chuyện, giọng rất tự nhiên: ủa, thằng Báo, bữa nay chở ba kích trắng đi đâu dữ vậy nè? Tôi đứng khựng lại một nhịp. 3 chữ ba kích trắng làm tai tôi như nổ tung. Cả một xe ba gác, có mà ăn cho cả xóm, nấu canh ăn cả năm mới hết. Lúc đó tôi mới nhớ ra, ba kích có 2 loại. Ba kích tím mới là loại tốt, ngâm rượu ngon. Còn ba kích trắng thì chỉ như rau rừng. 36 kế, chuồng là thượng sách. Quay lưng, chen vào đám đông du khách, bốc hơi. Đi rất tự nhiên, như chưa từng đứng đó.
Hôm sau, cả chợ bàn tán rằng hôm qua cả bản Cát Cát đi tìm một ông người Kinh đã đặt mua hết 3 kích rồi biến mất. Tôi giật mình khi thấy cô bé bán tụ dạ sừng trâu hôm qua mỉm cười. Em có biết tôi là thủ phạm của vụ án làm rùm beng cả một vùng quê vốn bình yên. Và rồi mọi chuyện cũng qua, còn tên người Kinh đó thì đang lẫn trong sương Sapa, vừa đi vừa tự cười mình. Thật sự anh không cố ý bom hàng của những người dân tộc hiền lành vùng cao Tây Bắc. Nghĩ lại, tôi không thấy bực, cũng không thấy oan. Không ai lừa ai, chỉ là mỗi người hiểu một cách từ chỗ mình đứng. Ở núi rừng, 3 kích trắng cũng là 3 kích. Ở dưới xuôi, người ta quen phân loại, quen tính toán. Sapa dạy tôi một bài học rất nhẹ. Đừng mang cái khôn của mình áp lên đời sống của người khác. Có những chuyến đi không để khoe cảnh đẹp, mà để nhớ một chuyện rất đời. Và cũng nhờ cái cú chuồn em đó mà mỗi lần nhắc tới Sapa, tôi không chỉ nhớ sương, nhớ núi, mà còn nhớ một buổi sáng ở chợ, nơi tôi học được cách cười với chính mình. Người ta hay nhớ Sapa vì cảnh, còn tôi nhớ Sapa vì một câu chuyện kể hoài không chán. Có lẽ không phải ai bước vào câu chuyện này cũng có thể đi cùng nhau đến cuối. Nhưng cảm ơn bạn vì đã ở lại đến tận đây. Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.